Dù vẫn còn đó những nhận xét là không xứng đáng với 13 năm chờ đợi, nội dung không quá đột phá và dập khuôn về mặt ý tưởng, song có một điều mà tất cả mọi người đều có chung một nhận định, đó là Avatar: The Way of Water có thể được xem như là một kỳ quan mới của điện ảnh thế giới, nhờ phần nghe và phần nhìn quá hoàn hảo, đủ sức khiến bất kỳ khán giả khó tính nào cũng phải bị mê hoặc. Vậy nên ngày hôm nay, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Way to Weird Movie. Ngay bây giờ sẽ là video về cách mà Avatar: The Way of Water được cho ra đời sau 13 năm. Trước khi bắt đầu, các bạn khán giả quen thuộc của Way to Weird đừng quên like và subscribe cho kênh cùng nút chuông bên cạnh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào về phim ảnh mà chúng mình sẽ ra mắt trong tương lai nhé. Không để mất nhiều thời gian hơn nữa, ta cùng bắt đầu thôi. Let's go! Ý tưởng về sự ra đời của Avatar phần 2 thực chất đã được thai nghén từ rất lâu về trước. Cụ thể là vào năm 2006, ngay trước thời điểm mà phần phim Avatar được ra rạp. James Cameron đã tiết lộ rằng nếu bộ phim lần này thành công, ông sẽ ngay lập tức bắt tay vào thực hiện 2 phần tiếp theo ngay lập tức. Và rõ ràng là với 2,9 tỷ đô doanh thu toàn cầu và trở thành bộ phim ăn khách nhất mọi thời đại, James Cameron và các đồng nghiệp đã phải nhanh chóng bắt tay ngay vào việc hoàn thành lời hứa trước đó của mình. Dù phải đến 13 năm sau thì phần phim thứ 2 của Avatar mới có thể được ra mắt. Phải nói rằng Avatar là một thương hiệu phim có một cách vận hành kỳ lạ nhất Hollywood. Bởi đối chiếu theo thực tế những chuỗi phim nổi tiếng, chỉ cần phần đầu tiên đem về lợi nhuận, chứ chưa nói đến việc nó trở thành quả bom toàn cầu như Avatar, thì phần hậu truyện sẽ ngay lập tức được đưa vào sản xuất và ra mắt sau 2 hoặc 3 năm tiếp theo. Nhưng với thương hiệu phim tỷ đô của James Cameron, để có thể coi được phần thứ 2 của Avatar, khán giả đại chúng đã phải đợi tới hơn 13 năm, một khoảng thời gian mà nhiều người cho rằng Avatar đã lỗi thời và phim sẽ khó có thể thành công được như trước. Dẫu vậy, vẫn với một lý do cũ là về vấn đề kỹ xảo, James Cameron muốn Avatar: The Way of Water phải thật hoàn hảo về phần nhìn, và rõ ràng là ông đã đúng khi phần 2 của phim vẫn tiếp tục oanh tạc phòng vé khắp nơi trên thế giới, bất chấp khoảng cách giữa hai phần phim là rất xa. Bên cạnh đó, thứ luôn ám ảnh James Cameron trong những năm qua chính là làm sao để Avatar 2 phải thật đột phá, như cách mà phần phim đầu tiên đã đem công nghệ 3D đến gần hơn với khán giả. Ý tưởng đầu tiên của James Cameron là thực hiện một bộ phim 3D nhưng không cần đeo kính. Nhưng rõ ràng đây là một điều mà kỹ xảo điện ảnh ở thời điểm hiện tại chưa thể đáp ứng được. Vậy nên vị đạo diễn sinh năm 54 đã tạm thời gác lại ý tưởng viển vông trước đó của mình để tập trung hơn vào một cách dựng phim khác khả thi hơn. Và mục tiêu của James Cameron chính là nâng cao số lượng khung hình trên một giây của phim lên. Đó là thay vì 24 khung hình trên giây, Avatar: The Way of Water sẽ có cho mình đến tận 48 khung hình trên giây, gấp đôi bình thường để khiến cử động của các nhân vật trở nên mượt mà hơn. Tuy nhiên, đây là một ý tưởng đã được Peter Jackson sử dụng trong The Hobbit. Vậy nên, nỗi ám ảnh về việc đổi mới của James Cameron vẫn chưa dừng lại. Và may mắn là ông vẫn còn đó cho mình một nước đi táo bạo khác. Đó chính là sử dụng công nghệ bắt chuyển động ngay bên dưới nước, một thứ luôn khiến vị đạo diễn mê mẩn và chưa bao giờ chán, như cách ông tạo ra những The Abyss hay Titanic cùng những dòng nước vô cùng nghệ thuật. Ngoài ra, còn có một lý do nữa khiến công đoạn tiền sản xuất của Avatar: The Way of Water mất nhiều thời gian đến như vậy. Đó chính là vì James Cameron mong muốn các phần phim của mình phải liền mạch. Vậy nên, thay vì viết ra mỗi phần 2, James Cameron cùng các đồng nghiệp đã làm việc để vẽ ra một bối cảnh rõ ràng nhất cho cả phần 3, 4 và 5. Chia sẻ với báo chí vào năm 2012, ông James Cameron tiết lộ rằng mình đã viết xong bản thô của kịch bản. Dự tính của ông về phần thứ 2 sẽ có tiêu đề là Avatar: The High Ground, và cái nhìn sơ bộ về phần phim này đã được hoàn thiện đến tận 130 trang. Nhưng rồi thì James Cameron đã ném nó vào giỏ rác, nói với các đồng nghiệp rằng nó không đủ bất ngờ, không tạo được một sự liên kết quá bền chặt với các phần sau. Thế là sau đó, tất cả phải quay lại từ con số 0 và tiếp tục rời lịch chiếu để phục vụ cho ý tưởng ra một lúc 4 phần phim của James Cameron. Để có thể tạo ra một Pandora thật sinh động nhưng cũng không kém phần ấn tượng như phần 1, đại gia đình nhà Sully đã được đưa ra khỏi những cánh rừng để đến với những bờ biển xanh ngắt. Để có thêm ý tưởng hòng thiết kế ra một hệ sinh thái mới cho vùng biển của Pandora, James Cameron đã đích thân đi khám phá rãnh Mariana ở dưới độ sâu 11.200 m bằng một chiếc tàu ngầm đặc biệt. Trong quá khứ, James Cameron đã từng có hơn 70 lần lặn xuống đáy đại dương bằng tàu ngầm, và đặc biệt 33 lần trong số đó, vị đạo diễn đã tìm đến nơi có xác tàu của con thuyền Titanic, nguồn cảm hứng bất tận để ông tạo nên bộ phim kinh điển cùng tên vào năm 1997. Và rõ ràng là với những trải nghiệm quý giá mà James Cameron đã có được khi xuống đáy rãnh Mariana, hệ sinh thái nơi tộc Metkayina ngự trị thực sự quá đỗi sinh động và độc đáo.
Được biết, công đoạn sáng tạo nên vùng biển trong Avatar The Way of Water trở nên suôn sẻ đều nhờ vào những nét văn hóa tại New Zealand, một trong những bối cảnh chính của phim. Với bản chất là đảo quốc giữa biển khơi, các thợ dệt truyền thống tại đây đã đem đến cho các nhà làm phim nguồn cảm hứng vô tận để tạo nên nơi sinh hoạt của cả gia đình Sully cùng các người dân của Metkayina. Tuy nhiên, bối cảnh chưa phải là công đoạn dài hơi nhất mà đội ngũ sản xuất của Avatar phải đối mặt, mà việc tạo ra các sinh vật sao cho phù hợp với hệ sinh thái này mới là điều cốt lõi. Họ phải tìm cách làm sao cho các sinh vật mới cũng phải hài hòa và đồng nhất được với bối cảnh như cách mà các sinh vật trong phần đầu tiên đã làm được. Một số chia sẻ đáng chú ý trong việc thiết kế các sinh vật mới mà đoàn làm phim đã tiết lộ với báo chí đó là: đây không phải là công đoạn thiết kế bối cảnh phim thông thường. Cái bạn cần làm là thiết kế ra cả một vũ trụ và hệ sinh thái mới, sao cho mọi thứ thực sự mạch lạc. Sau khi trải qua được toàn bộ giai đoạn tiền sản xuất kéo dài một cách bất khả kháng như trên, Avatar The Way of Water bắt đầu đi vào sản xuất vào ngày 15 tháng 8 năm 2017. Và đương nhiên, quá trình ghi hình Avatar 3 cũng được diễn ra gần như là cùng lúc vào ngày 25 tháng 9 năm 2017. Dù nói rằng chính thức bấm máy vào tháng 9 là thế, song phải đến tận tháng 11, mọi thứ mới thực sự trở nên trơn tru hơn sau khi cả dàn diễn viên phải thích nghi với môi trường ghi hình dưới nước. Đó cũng là lúc mà James Cameron mới có thể chắc chắn rằng bản thân đã có thể khống chế được sự biến ảo của mặt nước và hoàn toàn có thể sử dụng kỹ xảo điện ảnh ngay bên dưới nước. Và sau 130 ngày, toàn bộ những cảnh quay có áp dụng công nghệ bắt chuyển động dưới nước đã được hoàn thành. Một trong những lý do khiến hành động sử dụng công nghệ bắt chuyển động dưới nước trở thành một nước đi táo bạo và đột phá chính là vì nước giống như một tấm gương vậy, nó liên tục chuyển động phản chiếu mọi thứ nằm bên trong nó, gián tiếp tạo ra hàng nghìn chi tiết bắt chuyển động sai lệch, và việc của James Cameron và các cộng sự phải làm lọc ra hết toàn bộ những chi tiết phản chiếu sai để chắt lọc ra được những gì chính xác nhất còn lại. Và để có thể thực sự nắm rõ được nguyên lý hoạt động của công nghệ này bên dưới nước, James Cameron đã phải mất tới hơn 1 năm rưỡi để tìm tòi và học hỏi. Một trong những trải nghiệm đắt giá nhất của ông trong quá trình trau dồi đó chính là làm nhà sản xuất cho Alita Battle Angel. Trong bộ phim được ra mắt vào năm 2019, đã có một phân cảnh cũng buộc phải sử dụng công nghệ bắt chuyển động dưới nước, và rõ ràng là khi lên phim, mọi thứ không thực sự mượt mà cho lắm. Đó là một bài học đắt giá để James Cameron có thể hoàn thiện mọi thứ hơn và đem đến một Avatar The Way of Water hoàn hảo nhất có thể. Dù là một con người của kỹ xảo là thế, song vẫn có những chi tiết mà công nghệ không thể tái hiện lại một cách hoàn hảo được. Đó cũng là những vấn đề mà đoàn làm phim của Avatar The Way of Water gặp phải với phục trang của những người Na'vi. Nhà thiết kế Deborah L. Scott, người đã đồng hành cùng James Cameron qua rất nhiều dự án như Titanic và cả phần phim Avatar trước đó. Bà cũng là người đem về giải Oscar dành cho thiết kế trang phục đẹp nhất cho bộ phim Titanic, đã chia sẻ rằng bạn không thể mong đợi rằng những bộ quần áo được vẽ trên máy tính có thể trở nên sinh động và mượt mà như bình thường được, đặc biệt là những trang phục và phụ kiện cho người Na'vi. Nó rất nguyên thủy nên buộc phải có cho mình độ thô và sần nhất định. Chính vì lý do này, toàn bộ mọi thứ từ quần áo đến những vòng tay hay vòng cổ đã đều phải được thiết kế riêng và tạo ra ngoài đời thật. Mục đích của việc này đó cũng chính là để công nghệ có thể ghi lại từng chuyển động nhỏ nhất, từng khía cạnh của các bộ quần áo hay công cụ, dụng cụ này. Và đó là toàn bộ những thông tin hậu trường của Avatar The Way of Water mà Way Too Weird Movie chúng mình đã tìm hiểu được và đem đến cho các bạn trong video ngày hôm nay. Đâu là sự thật thú vị mà các bạn thấy ấn tượng nhất? Cũng như mọi người có dự đoán gì về doanh thu tổng của Avatar The Way of Water? Khi mà ở thời điểm mà chúng mình viết bài này, doanh thu của phim đã đạt gần mức 1,5 tỷ đô toàn cầu rồi. Hãy để lại ý kiến của các bạn ở bên dưới phần bình luận nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Xin chào và hẹn gặp lại. Way Too Weird out.